Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Đài Loan là một trong những địa điểm du lịch hấp dẫn du khách các nơi trên thế giới, đồng thời cũng là một trong 4 con rồng châu Á về nền kinh tế. Hiện đại, phát triển là thế, nhưng ốc đảo này vẫn còn tồn tại rất nhiều góc khuất mà nhiều người chưa khám phá ra. Đây là nơi mà bạn không thể tự tung tự tác, khi các ông trùm của thế giới ngầm có thể ở kế bên bạn mà không hay. Đó là chưa kể có rất nhiều quy tắc kỳ quái được đặt ra, khiến cho bạn dễ dàng trở thành tù nhân, thậm chí là trục xuất khi vô tình vi phạm. Hãy cùng thế giới hôm nay khám phá về 10 sự thật ở Đài Loan mà không ai muốn nhắc đến nhé. Thế giới của xã hội đen. Nói về thế giới ngầm của Đài Loan, có thể nói các băng đảng này đã có một lịch sử lâu dài. Các hội nhóm đầu tiên xuất hiện vào cuối triều đại nhà Thanh, nổi tiếng bậc nhất trong số đó phải kể đến Hội Tam Hoàng. Cho đến những năm 1950 là thời kỳ phát triển mạnh mẽ của các tay anh chị, khi các băng đảng khác nhau cạnh tranh, mở rộng địa bàn và phô trương thanh thế. Hiện nay những cái tên nổi bật nhất có lẽ là Trúc Liên Hội, Tứ Hải và Thiên Đạo Minh. Cùng sự phát triển kinh tế xã hội toàn cầu, các băng nhóm cũng thích nghi nhanh chóng. Họ hoạt động bề nổi, thường thấy chủ yếu xoay quanh việc kinh doanh sòng bạc, bảo kê, đòi nợ. Những kiểu xã hội đen cũ ít xuất hiện công khai hơn, thay vào đó là những ông trùm mạch vét như những doanh nhân, với các mối quan hệ xã hội cấp cao và hoạt động tội phạm công nghệ cao. Thống kê cho thấy ít nhất có hơn 5.000 xã hội đen ở Đài Loan. Tuy nhiên, theo cảnh sát, con số trên chỉ tính trên các thành viên băng đảng bị chính quyền giám sát. Tổng số thực tế có thể cao hơn. Nếu muốn thấy được uy danh của các nhóm xã hội đen, hãy nhìn vào những cuộc chiêu đãi, đám lễ của các ông trùm khét tiếng. Ví dụ như cuộc tiễn đưa của Lưu Bảo Sinh, đã có hơn 3.000 người từ các bang phái khác nhau đến cúng bái. Dòng người cứ lần lượt ùa về, khiến cảnh sát cũng phải ra mặt phong tỏa đường đi và cử nhân viên an ninh đến giám sát. Trong một trường hợp khác, báo chí Đài Loan từng đưa tin về một buổi tiệc ngầm của các ông trùm với sự góp mặt của nhiều nhân vật cộm cán, nghệ sĩ và dàn mỹ nhân chào khách cực kỳ nóng bỏng. Tuy số lượng dân anh chị không hề ít, nhưng khi đặt chân đến Đài Loan, chưa chắc bạn đã nhận ra họ trên đường đâu. Như nam diễn viên nổi tiếng Trần Sở Hà, dù là một nghệ sĩ nổi tiếng, nhưng mãi cho đến khi anh tham dự đám tang của bố mình, mọi người mới biết hóa ra anh là con ruột của một ông trùm khét tiếng của đất nước này. Hay câu chuyện về một tiệm mì miễn phí cho người nghèo của ông chủ Yan Wei Sun. Nếu không nói, có lẽ sẽ không ai biết người đàn ông này cũng là một dân anh chị có vị thế đấy. Do đó, đến Đài Loan du lịch, đi nhẹ nói khẽ cười duyên có lẽ là hợp lý nhất rồi. Quốc gia nghiện trà sữa. Bạn có thích uống trà sữa không? Và đâu là thương hiệu trà sữa yêu thích của bạn? Chia sẻ cho mọi người biết dưới phần bình luận nhé. Đến với Đài Loan, người ta nói nếu không uống trà sữa thì chuyến đi của bạn coi như phí. Đây là nơi khơi nguồn của rất nhiều thương hiệu trà sữa tại Việt Nam, như Coife, The Orly, Sergi. Dù là bạn đã uống nhiều loại trà sữa đến đâu, thì chắc chắn trà sữa Đài Loan sẽ không làm bạn thất vọng với hương vị trà tuyệt đỉnh. Nơi đây là vùng đất của nhiều thương hiệu trà lâu đời, đến hàng chục năm. Họ có cách pha chế độc đáo, cầu kỳ và đa dạng, từ nguyên liệu trà cho đến các loại topping kèm theo. Khi một cửa hàng được yêu thích, sẽ không khó để bắt gặp hình ảnh những hàng dài người mua hàng đang đứng chờ. Thậm chí họ có thể chờ cả ngày để có thể thưởng thức món uống yêu thích. Phải nói, người Đài Loan cực kỳ yêu thích trà sữa. Có nhiều người có thể một ngày uống đến 3 đến 4 ly liền mà không thấy ngán. Thậm chí là món nước không thể thiếu hàng ngày. Tuy nhiên, vì dung nạp quá nhiều trà sữa một ngày trong thời gian dài cũng đem lại nhiều vấn đề. Một cô gái ở Đài Loan đã phải phẫu thuật loại bỏ 300 viên sỏi thận chỉ vì món đồ uống quen thuộc này. Thôi thì ông bà ta có câu, cái gì nhiều quá cũng không tốt. Nếu thích thì cũng uống ở mức vừa phải thôi nhé. Người già vô gia cư. Mặc dù Đài Loan không có sự phân hóa giàu nghèo quá lớn,
Tuy nhiên theo các báo cáo, tỷ lệ người già vô gia cư ở đất nước này là khá cao. Với những gia đình có tài chính, những người già sẽ được chăm sóc hoặc đưa vào trung tâm dưỡng lão, thậm chí đôi khi còn được con cháu tặng những màn biểu diễn bất ngờ. Trái ngược với họ, những người già không nơi nương tựa, không gia đình con cái, đang phải chật vật, sống lay lắt dưới những gầm cầu ẩm ướt, hay ở những khu nhà ga vào lúc chiều tối. Hiện trên toàn Đài Loan, đang có khoảng 3.000 người vô gia cư. Nếu bạn đến Đài Bắc, bạn chắc chắn sẽ thấy được rất nhiều người vô gia cư ngồi rải rác khắp khu sân ga. Có nhiều người vẫn trong độ tuổi lao động, nhưng vì như tai nạn, chấn thương mà họ không đủ khả năng để làm ra tiền. Từ đó khiến cuộc sống của họ trở nên khốn khó, nhà không có để về. Không chỉ vậy, nhiệt độ Đài Loan về đêm rất thấp. Đã có rất nhiều câu chuyện những người vô gia cư vì không đủ độ ấm cùng tuổi già đã ra đi sau một đêm. Có lẽ vì thấu hiểu cho những hoàn cảnh này mà rất nhiều đoàn thiện nguyện đã đứng ra nấu cơm, phát đồ từ thiện, mong mỏi có thể giúp họ thêm được một chút. Động vật hoang dã xâm chiếm. Nếu ở Việt Nam, con vật nào cũng có thể lên dĩa, thì tại Đài Loan, mọi thứ đều hoàn toàn ngược lại. Ở đây, họ có luật cấm rất nghiêm khắc về việc không được phép bắt thịt hoặc nhốt những động vật đi hoang như chó hay mèo, thậm chí là chim. Nếu bạn bị tố giác bắt và làm thịt những con vật này, hay ngược đãi chúng, thứ chào đón bạn có thể là đằng sau song sắt, hay thậm chí là trục xuất vĩnh viễn ra khỏi Đài Loan. Đã từng có một nhóm công nhân làm việc ở nơi này bị phạt tiền hơn 700 triệu và ngồi tù 2 tháng vì làm thịt một chú chó cho bữa ăn của mình. Hàng năm, có rất nhiều cuộc tuyên truyền của người Đài Loan nổ ra để kêu gọi mọi người không giết hại động vật hoang dã dưới mọi hình thức. Tuy nhiên, việc này một mặt rất có tính nhân đạo, nhưng mặt khác lại là nỗi ám ảnh cho nhiều người. Bởi vì số lượng chó mèo hoang dưới sự bảo vệ đã ngày càng gia tăng số lượng một cách khủng khiếp. Đến mức Đài Loan có một ngôi làng hưu trông với số lượng mèo hoang cao hơn cả số người sinh sống trong vùng. Do không được nuôi dưỡng, nhiều con chó hoang đôi khi trở nên điên cuồng, dễ dàng tấn công người qua đường, ngay cả khi không làm gì nó. Vì tấm lòng yêu quý động vật, nhiều người đã nhận nuôi những chó mèo hoang về nuôi. Nhiều trung tâm cứu hộ động vật cũng chung tay vào việc nhận nuôi. Nhưng vì số lượng ngày càng tăng và chi phí chăm nuôi cũng vượt mức, nhiều trung tâm đã phải lên tiếng cầu cứu, đợi chờ những người tốt bụng đến nhận nuôi các con vật. Không chỉ vậy, chính quyền Đài Loan còn đưa ra những chính sách tặng 1 năm bảo hiểm cho những con chó mèo được nhận nuôi để khuyến khích mọi người. Thâm thù với Trung Quốc. Trong khi Bắc Kinh luôn tìm cách kéo Đài Loan về lại thành một lãnh thổ của Trung Quốc, thì hơn 90%, đặc biệt là giới trẻ Đài Loan, lại từ chối mình là người Trung. Đối với Trung Quốc, Đài Loan là phần lãnh thổ không thể tách rời, phải được thống nhất bằng mọi giá, kể cả dùng vũ lực. Do đó mà không ít lần, họ đã tạo nên những sức ép để khiến Đài Loan phải thừa nhận họ là một phần của Trung Quốc. Thậm chí, họ còn đặt ra nguyên tắc một Trung Quốc để không cho các quốc gia khác cung cấp nguồn vũ khí phòng vệ cho hòn đảo này, đồng thời cô lập, cố gắng kiểm soát eo biển Đài Loan. Không chỉ vậy, Trung Quốc còn tìm cách tạo nên sức ép cho những quan chức cấp cao của Đài Loan, như cấm đại diện của Đài Loan là bà Tiêu Mỹ Cầm và gia đình không được phép đặt chân vào Trung Quốc. Các tổ chức, hội đồng do quan chức Đài Loan thành lập cũng nhận được lệnh trừng phạt tương tự. Chính những sự chèn áp này đã khiến người dân Đài Loan khó mà chấp nhận. Có đến hơn 90% người dân không chấp nhận và luôn từ chối việc mình là người Trung Quốc và thường xuyên biểu tình để giữ nền độc lập cho hòn đảo. Thậm chí, vào thời điểm năm 2020, khi tình hình dịch Covid chưa được thuyên giảm, Đài Loan đã đề ra yêu cầu được tham gia cuộc họp của Hội nghị Y tế Thế giới, một cơ quan hoạch định chính sách của WHO. Tuy nhiên, trước yêu cầu của Trung Quốc chấp nhận hòn đảo này là một phần của Trung Quốc để tham gia, Đài Loan đã thẳng thừng từ chối và cho rằng họ sẽ có thể tham gia hội nghị bằng một cách khác, thay vì chấp nhận một điều vô lý như thế. Hình phạt đáng sợ. Hiện nay, Việt Nam đang đẩy mạnh trong công cuộc xử lý người tham gia giao thông có nồng độ cao. Tuy nhiên, chúng ta chỉ mới dừng ở việc phạt tiền và giam bằng lái. Còn tại Đài Loan, họ lại áp dụng một hình phạt đáng sợ hơn, khiến người vi phạm chả dám tái phạm lần nào.
Theo đó, vì cho rằng các khung hình phạt không đủ răn đe, khi các tai nạn giao thông cứ diễn ra, thị trường của thành phố Cao Hùng, Đài Loan đã đưa ra biện pháp kinh khủng này. Những người vi phạm vì nồng độ cồn cao sẽ thay nhau dọn dẹp tại các khu phòng tử hình, phòng chôn cất và khu hỏa táng. Họ sẽ không đụng chạm vào các thi thể, nhưng việc lau chùi các khung tủ chứa người chết bên trong, cộng thêm hơi lạnh của các gian phòng, đã khiến không ít người vi phạm cảm thấy hoảng sợ, tay chân bủn rủn không làm được gì. Theo bạn, biện pháp này có nên được nhân rộng thêm không? Chia sẻ cho mọi người biết dưới bình luận nhé! Xuất khẩu lao động. Việt Nam là một trong những quốc gia nhiều người lao động ở Đài Loan nhất. Tuy nhiên, con đường này không hề màu hồng như nhiều người vẫn nghĩ. Theo thống kê, số lượng lao động Việt Nam hợp pháp làm việc tại Đài Loan không nhiều. Trong khi đó, số lượng lao động bất hợp pháp lại ngày càng tăng lên. Theo nhiều lao động cho biết, nếu đi theo diện hợp đồng lao động đầy đủ, thì mức lương làm 12 tiếng lại không đủ để họ chăm lo cho cuộc sống. Đó là chưa kể tiền môi giới để sang Đài Loan không phải là con số nhỏ. Nhưng với mức lương của các lao động bất hợp pháp, họ có thể dành dụm dư ra để gửi gia đình, nhưng đánh đổi lại, họ sẽ không có quyền lợi gì nữa. Đau ốm, bệnh tật đều phải chịu chứ không thể đưa đến bệnh viện. Bên cạnh đó, việc di chuyển và ăn cũng cần được giấu kỹ, tránh để cảnh sát phát hiện. Đã có rất nhiều vụ việc, những người dân Việt Nam sang Đài Loan lao động bất hợp pháp đã bị bắt giữ. Những người này buộc phải chịu đóng phạt theo luật chính quyền ở nước tại và sẽ bị trục xuất vĩnh viễn khỏi đất nước này. Bạn nghĩ sao về Đài Loan? Chia sẻ cảm nghĩ cho mọi người biết dưới phần bình luận nhé! Like và đăng ký kênh để theo dõi thêm nhiều video thú vị khác. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại!